Hôm nay chúng ta học tới cái bài kệ thứ 12. Trong đám đông, số người có năng lực buông bỏ tham dục rất ít. Thời đại nào cũng thế. Xả dục lực kỳ bối quả. Cái khả năng buông bỏ dục đó, là cái nhóm người đó nó ít lắm. Quả tức là ít. Người nào cũng ôm một cái khối tham dục rất là lớn. Những người biết buông bỏ tham dục rất ít. Mình đi xuất gia là mình buông bỏ cái khối đó xuống. Nếu chưa buông bỏ được thì mình không phải là người xuất gia đích thực. Phải buông bỏ cái khối tham dục xuống. Tất số thế kỳ trung thiểu. Thế hệ nào, thời gian nào nó cũng vậy. Số tức là nhiều. Thời đại nào, tất số thế là thời đại nào thì cái số người đó nó cũng ít, kỳ trung thiểu. Trong đám đông, số người có năng lực buông bỏ tham dục rất ít, thời đại nào cũng thế. Nhưng một khi đã buông bỏ được rồi thì cái hành giả lại không cảm thấy mất mát gì. Xả bất một, diệt bất tậu. Buông bỏ rồi thì thấy rằng không có mất gì cả, mà lại có giàu có thêm, giàu có hạnh phúc thêm. Cũng không có nhu yếu di chuyển tới một nơi khác. Diệt bất tậu. Văn này là cái văn rất là xưa, văn rất là cổ động. Tại vì chúng ta không có bằng lòng với cái tình trạng hiện tại. Chúng ta đứng núi này trong núi nọ. Chúng ta muốn cái địa vị của người khác. Chúng ta không có bằng lòng với những cái điều kiện mà chúng ta đang có. Cho nên chúng ta chạy. Diệt bất tậu là không có nhu yếu chạy nữa. Tôi hạnh phúc như vậy thôi. Tôi không cần phải chiếm chỗ của anh thì tôi mới hạnh phúc. Khi mà mình ôm cái khối tham dục đó thì mình có bao nhiêu mình cũng vẫn thấy còn thiếu. Có 2 triệu rồi thấy 2 triệu không có đủ, chắc là phải 2,5 triệu hay là 4 triệu mới vừa. Và khi mà may mắn mà có được 4 triệu thì thấy 4 triệu nó cũng chưa thấm vào đâu. Và mình muốn chạy trọt, mình muốn di chuyển, mình muốn đi tìm cầu một chỗ khác. Và là tối tham không đáy. Nhưng mà cái người mà buông bỏ xuống cái khối tham dục đó, tức là thực tập tri túc đó, thì lạ quá. Mình có cảm tưởng rằng mình không mất mát gì, mà mình thấy mình rất là đầy đủ. Cái đó là cái sự thực tập của tri túc, Samtusta. Samtusta. You have enough. Vous avez suffisamment. Và lúc đó mình rất là bằng lòng với cái chỗ mình đang đứng, với những điều kiện mình đang có, mình có hạnh phúc liền, mình không có nhu yếu chạy nữa. Tuy chỉ có 6 chữ thôi, xả bất một, diệt bất tậu, nhưng mà ý nghĩa nó sâu xa vô cùng. Khi mà buông bỏ được rồi thì mình thấy không có mất cái gì hết trơn. Và mình cũng không có nhu yếu muốn chạy đi tìm cái gì nữa khác. Mình hoàn toàn thỏa mãn. Đó là cái bí quyết của sự thực tập
Samtusta, you have enough. Vous avez déjà suffisamment. Cơn lũ lụt kia từ nó sẽ cao chung và không còn có gì ràng buộc được ta nữa. Lập đáo bỉ, lưu dĩ đoạn, vô phược kết. Cái cơn lũ lụt đó, tức là cái tham dục của mình, nó như một dòng nước cuốn, nó cuốn mình đi, nó cuốn thế gian đi. Lưu đây sota, tức là cái cơn lũ lụt, nó kéo đi tất cả. Và khi mình đã có thái độ dừng lại rồi, không có muốn chạy nữa, thì tự nhiên cơn lũ lụt kia nó dừng lại. Lưu dĩ đoạn, tức là cái dòng chảy kia nó sẽ dừng lại và không còn có cái gì ràng buộc ta, là vô phật kết, vô phược kết. Kết là nó trói lại, phược cũng vậy, kết là nó đóng lại, trói lại. Xá dục lực kỳ bối quả, tất số thế kỳ trung thiệu. Xá bất một, diệt bất tậu, lưu dĩ đoạn, vô phược kết. Những cái người có khả năng buông bỏ cái khối dục kia thì rất là ít, đời nào cũng ít. Nhưng mà mỗi khi bỏ được rồi thì không thấy mất gì cả, cũng không có nhu yếu đi tìm kiếm một cái gì nữa. Và cái dòng lũ lụt kia nó sẽ chấm dứt và mình hoàn toàn được tự do, không có bị trói buộc.